With the virtuous Sangha, heart of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tòng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh chiến diệu pháp luân giao đạo hạ môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, thức chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sananto Chuchedo Ye Alahadi Samyao Samputo Sie. Nam mô Ta Đắc Tha Tô Già Đà Già La Đề Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, in the 1,000 million aeons, is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear. I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie na zao yu wo jin jie wan de shou chu yin jie ru lai zhe xue yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left Home People, and all good advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父上人、各位出家人、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thượng Thiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is May the 14th, 2017. We are in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. And we are currently on slide 380. Đang ở tấm 380. We've been suspended this for a couple of weeks because of my latest trip. Ngừng lại 2 tuần, giảng kinh 2 tuần, tại vì thầy Bần đi qua Âu Châu, Hoàng Pháp. And the context here, as on slide 379, is there is no impediment. The sutra says the Bodhisattva, once he's become enlightened, tâm kinh nói vô quái ngại cố, có nghĩa là cái vị Bồ Tát khi đã đắc giác ngộ rồi. Vị Bồ Tát thường trong Phật giáo mình Đại thừa, Bồ Tát là những cái vị đấng giác ngộ. Thì các ngài đã giác ngộ rồi thì mở được cái trí huệ bát nhã. They open the transcendental wisdom. It's called prajna wisdom. That's an important term. In Buddhism, prajna refers to the wisdom of the Buddhas. Bát nhã là cái trí huệ của Đức Phật. So the Bodhisattvas, when they become enlightened, they have the same wisdom as the Buddhas. Khi mà Bồ Tát mở trí huệ bát nhã, thì cái trí huệ bát nhã này là cái trí huệ của Đức Phật. Có nghĩa là cái trí huệ của cái người Bồ Tát giống như cái trí huệ của Đức Phật. Okay?
This is very special about the Bodhisattva. This is why in Chan school they said, 见性成佛. They said that see the nature and become a Buddha. Actually, it's not becoming a Buddha. We just certify to Buddhahood. That's what it means. It means that when you see the Buddha nature, you have the same wisdom as the Buddhas. Thì giống như bên Thiền tông Đại thừa nói là mà Thiền tông Đại thừa mới có thôi, Thiền tông Nguyên Thủy không có cái này. Họ nói rằng á là kiến tánh mà thành Phật. Thiệt ra được không trấn là thành, đúng rồi. Là quý vị khi mà thấy được cái Phật tánh quý vị rồi, quý vị là trở thành có cái trí huệ, mở được cái trí huệ của Đức Phật. Có nghĩa là quý vị thấy được cái tri kiến, có được cái tri kiến của Đức Phật. Alright, so that at that time they have no more impediments. Một khi mà quý vị mở được trí huệ Đức Phật rồi, quý vị không còn cái quái ngại, không còn quái ngại nữa, không còn những cái chướng ngại nữa. Any questions about that? Ai thắc mắc gì về cái chuyện này không? I assure you, I've read so many versions of the Heart Sutra and no one explains it the way that we explain it to you. For you Americans, for you future generation, the next generation, so that we put Mahayana, explain Mahayana in terms that your children and the Westerners can understand. Thầy nói cái gì biết? Cái kinh tâm kinh này mình giảng trong những cái danh từ rất là giản dị về cái phương diện để cố ý mục tiêu để giúp quý vị hiểu được cái Phật pháp mà không bị kẹt vào những cái danh từ, nhất là con cháu chúng ta đó, nó nói tiếng Anh nó không hiểu gì Phật pháp, mình giảng cái Phật pháp Đại thừa mà một cái dùng cái danh từ nó hiểu được. So we try, in particular, this is I take after I imitate my late master, Chinese master's style of explaining sutras. Cái này thầy bất chước, ngài Tiến Hóa, ngài giảng pháp như vậy đó. Unlike the typical Dharma masters, nó đi ngược lại, nó không giống như cái vị pháp sư khác. When the typical monks who lecture traditionally, they would use these fancy Buddhist terms that one word after another, one sentence after another, to the point where unless you are versed on these Buddhist terms, you don't know what they're talking about. Những cái vị pháp sư đời trước giờ đó, họ giảng pháp đó, họ dùng những danh từ chuyên biên của Phật pháp để chứng tỏ hiểu được cái Phật pháp. Thành ra từ cái danh từ rất là nhiều, những từng câu nó toàn những cái danh từ Phật pháp không, cái vị nghe cái vị không hiểu được đâu. Thành ra ai cũng đi ra cũng lắc đầu nói trời bữa nay thầy nói giảng cao siêu quá. So everyone after they attended the lecture they say wow, the master's lecture today is so wonderful. I couldn't understand a damn word of it. Okay, and that's how people lecture, and that's why people who attended other people's lecture, other lectures come to our lecture and say, oh my God, this guy is not teaching anything. Thành ra mấy cái người có một số rất lớn người ta tới từ mấy chùa khác tới, ta nghe mình thầy giảng kinh, họ nói ông thầy nó giảng không có giảng gì, không có gì pháp đặc biệt hết đó. Okay, so. My pastor used to do that as well. Trước ngài Tiên Hóa cũng làm như vậy đấy. Ngài giảng Phật pháp một cách rất là giản dị. So my late master, Master Shen Hoa, explained it in very simple terms. That's what I'm trying to imitate. Thầy cũng bắt chước như vậy đó. And it turns out that it's a little bit more difficult for me. Thật ra nó khó hơn cho thầy một tí, because most of the disciples have been through training with him. Thì ra đệ tử ngài Tiến Hóa đã học cái danh từ Phật pháp với ngài rất là nhiều rồi. Thành ra họ có cái căn bản rồi. Còn quý vị thì chả có căn bản như thế. In contrast, you guys have no background whatsoever. The typical Westerner quả. Người Tây phương như vậy đó. Okay. So I even have to go a little bit lower level. I explain even simpler terms
Thì càng giải mà càng dùng nhân từ nó càng giản dị hơn nữa. Okay, so but in the purpose again is to help you understand the profound principles of Mahayana. Cái mục tiêu là giúp quý vị hiểu được cái chiều sâu của pháp Đại thừa, and without being stuck on the terminology, mà không phải cần trông cậy vào những cái danh từ nó phức tạp. Okay, there are two ways to explain it. You can add the difficult jargons one on another. That's usually for the advanced practitioners, meaning that I would do that to the bodhisattvas. Có hai cách giảng kinh. Một cách là dùng danh từ mà chuyên môn Phật pháp thì cái vị dùng cái phương pháp đó giảng với Bồ Tát còn có lý, tại các ngài có cái chiều sâu mà chúng ta không có. Whereas for us, for you simple-minded people, shall we say, that we need to speak your language. Ngược lại, cái trường hợp cái trình độ quý vị chưa phải trình độ của Bồ Tát, thành dùng những cái danh từ phức tạp quá thì ra quý vị chẳng có lời cho quý vị hết. Nó khó mà tiêu hóa lắm. Very difficult for you to digest these lectures. Okay. All right. So the bodhisattva, after they become enlightened, internally they have no more impediments, thì no more obstructions. Nhắc lại, Tâm Kinh nói rằng cái người Bồ Tát khi mà họ trở thành Bồ Tát, có nghĩa là sau khi họ giác ngộ rồi, họ mở được trí huệ bát nhã rồi, thì cái tâm họ nó không còn cái gì nó có thể bị chướng ngại cho họ được. They see no obstruction. Nothing can stop them, in other words. Không quái ngại, không có chướng ngại nghĩa là sao? Không có cái gì có thể cản trở lại được cho họ. This is a very, very powerful statement. Cái này là một cái câu nói rất là nặng nề. Okay? For example, ví dụ, the Arhats, the Pratyoka Buddhas in the Hinayana, giả hạn như bên nguyên thủy, các ngài A-la-hán, các vị Bích Chi Phật, okay, thì vẫn bị chướng ngại như thường. They can be obstructed. They can be stopped. Các ngài vẫn bị chặn đường được như thường. There's nothing they can do. Giả hạn như họ không có thể họ vô phương mà chống đỡ lại được. For example, ví dụ, would you like, anyone would like to help me? Keep pointing out an example of something that can obstruct an arhat, can obstruct a Pratyeka Buddha. Ai có thể cho thầy một cái ví dụ mà cái ví dụ mà có thể cho thấy rằng cái người A-la-hán, cái người Bích Chi Phật có thể bị cản trở được như thường. Anyone? Xin, can you come up with an example of something that an arhat can be stopped? No? Hỏi học trò thầy, con có cho thầy ví dụ được không? Yes, text. A woman. A woman? Có người da trắng nói là người đàn bà, phụ nữ. Thầy trả lời là không thể cản trở được. A woman cannot stop an arhat. I'm sorry, text. Okay? And to disappoint you. No woman in the world can stop an arhat. I think. I think. So it's possible, but I don't think so. Okay, thầy không tin là người phụ nữ có thể cản trở người A-la-hán được. Mà cái ông Mỹ khăng nói là tại vì thầy chưa gặp cái người đàn bà đúng thôi. Thì text basically saying that you haven't met the right woman yet. They haven't met the right woman yet. Speaking of personal experience, I'm sure. Yes, sir. Vì cô Quảng Ngân thức dậy ngay lập tức, phụ nữ. Rồi Vietnamese woke up and said, wow, this is why I want to participate. Yes. Cái người A-la-hán là bên Nam Tông, thì họ có mục tiêu họ là giải quyết cái tứ đế sinh lão bệnh tử, thì họ xong rồi, họ nghĩ mục tiêu họ xong rồi, họ không có nghĩ đến cái tự bi đến những người khác, cho nên họ stop ra, họ không muốn tới nữa, họ bị kẹt cho đó.
không muốn trở lại giúp chúng sanh như Bồ Tát. Không, tại đang hỏi là cái người gì ở ngoài nó tới nó cản trở là cái ông La Hán, cái ông làm cái A La Hán cả cứng luôn, không làm ăn gì được hết. Okay? Yes, ma'am. No, cái người mà cản trở, cái ý thầy nói là cái gì mà nó tới nó chặn đường ông A La Hán được rồi, mà không chặn đường Bồ Tát được. Có thể có những cái mà nó tới nó chặn đường ông A La Hán. The things that can come in front of the Arhat and say, you can't go beyond me. Okay? Yes. Chặn đường cái nhà A La Hán thì nó đi quẹo đi con đường khác. Okay, hắn quẹo đường khác. He said, Vô Dinh says, if you try to stop my Arhat, he takes another route. Đúng, that's correct. Một Phật thầy, đã một người thầy tu mà thành A La Hán là không bao giờ bị dằn vặt, không có bị trở ngại. Có cái trở ngại thì họ cảm giác họ thành A La Hán, họ mãn nguyện quá, họ không có tiến tới, thành ra không có được trở ngại làm gì đâu. Đúng, yeah, she's right, yes. What you were saying before was his attachment to his concept of emptiness. Yeah, that's a phà chữ, that's a pháp chấp. Close, that's close. Anyone? Yes. Nghiệp chướng để chặn đa hang được. That's correct. Cái nghiệp cái không phải nghiệp chướng mà cái báo chướng thì nó chặn lại được. Báo chướng nó chặn lại được. He's correct. He's almost correct. Even you an Arhat, okay? Ngay cái người A La Hán nữa, even you Pratyeka Buddha, mặc dù quý vị là có thể là Bích Chi Phật đi nữa, nhưng đều cái nghiệp báo quý vị khi mà nó tới đó là quý vị cũng là nạn nhân đó thôi, quý vị cũng cách nhà mà vô phương cứu chữa. When your retribution comes, okay, retribution obstruction, when your retribution comes, the Arhat will be stopped. There's nothing he can do. Okay. So the same thing applies to Bodhisattva. Người Bồ Tát cũng vậy luôn nữa, kẹt cứng nữa. Okay. Another type that was pointed out earlier, một ví dụ khác mà người ta mới nói nữa đó, là cái cô đó mới nói nữa đó, là is that when the Arhat try to help someone, okay, he can very easily be obstructed. Cái người A La Hán khi mà bên tiểu thừa mà họ muốn giúp người khác đó, thì cái người ta tới cản trở mấy ngài rất là dễ. Very very easy to obstruct them. Sự thật là cái người A La Hán muốn giúp người khác đó, họ rất dễ bị cản trở, tại vì họ không đủ cái sự trí huệ để mà giúp người khác được. It's because they never develop the wisdom to help others. Okay, họ không biết cách giúp người khác. They don't really know how to help others. Họ thực ra họ không có học được cái cách để mà giúp người khác. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Chỉ về bát nhã thì giúp người được. Cái bát nhã là cái mà nó có thể cái trình độ đó mới có thể được dạy giúp người ta. Okay. So what happened? So the question is, what level? What is the wisdom where you can help others? I said, when after you acquire the practice of wisdom, then you can be taught how to help others. Okay. Sau khi quý vị ở cái hệ bát nhã rồi, quý vị mới có đủ cái căn cơ để học cái cách để mà giúp người khác. Yes. Đúng rồi, cái người giác ngộ đó, cái người giác ngộ rồi mới có đủ sức mà giúp người khác. What happens is that
is that until you become you open your practice and wisdom, okay, there's still a way to stop you. Cho tới khi mà quý vị mở được trí huệ bát nhã đó, vẫn có thể chặn quý vị được như thế. But after you open your practice and wisdom, you can be taught to overcome any kind of obstructions. Sau khi quý vị mở trí huệ bát nhã rồi, lúc đó mới quý vị có thể được dạy, có thể đối phó hết bất cứ cái loại chướng ngại nào mà trước đó dạy không được. Before that, we can't. You can't be taught. Yes. So who is going to teach the practice of wisdom? I don't know. I'm still looking for that teacher. Thầy cũng không biết. Tại đang kiếm ông sư. My Chinese master died before I knew anything. So what do I know? Ông sư phụ thầy người Tàu đó, ông chết nhưng cũng của tuổi. Trước khi mà thầy học hỏi được cái gì hết, sau thầy biết. So I don't know what to answer you. Okay? Yes. Last question. Thầy, cái trí huệ của Bồ Tát với Phật đó cũng là trí huệ bát nhã hay là Phật? Cùng một loại trí huệ. So the question is the Bodhisattva's wisdom versus the Buddha's wisdom. Okay, is that the same? I said yes, it's exactly the same thing. Sort of. No. It's almost there. Cái Bồ Tát cái Phật nó giống nhau như điều, không phải là còn có một tí xíu xa cách. What's the difference? Would you like to know? Quý vị biết sự khác biệt chỗ nào không? Let me see how I shall say it. Để có thể suy nghĩ thì nên giảng sao cho quý vị biết được ha. This is called state secrets. Cái này là những cái bí mật mà quốc phòng không thể nào nói khơi khơi được. Cô Quảng Ngân, cô muốn biết không? What is the difference? It turns out that even after you open your practice wisdom, mặc dù sau khi quý vị mở được cái trí huệ bát nhã quý vị rồi, okay, this is, and we're talking about a lot of hard work and a lot of hardship and a lot of blood and sweat. Nói quý vị biết mở trí huệ bát nhã là trầy vi tróc vỏ, không có dễ đâu. Được khi mở được rồi, okay, you have what is called the same wisdom as the Buddha. Từ đó quý vị được có gọi là trí huệ bát nhã, là quý vị trí huệ của Đức Phật đó. It's the same as the Buddha also has practice wisdom. Đức Phật cũng có trí huệ bát nhã thôi. It's nothing more. Okay, so what's the difference? Khác nhau chỗ nào? Oh, I forgot. This is the other part of. Yes, sir. Bodhisattva's wisdom is incomplete. They have practical wisdom, but not as much as the Buddha. They say it's the same exact wisdom as the Buddha. There's no difference. No difference whatsoever. Well, then they're Buddhas. They're not quite Buddhas yet because it's still a small difference. But the wisdom is the same. Thành lúc mà Bồ Tát á, là có cái trí huệ bát nhã y chóc như Đức Phật, tại vì cái trí huệ bát nhã có một loại thôi. It's because practice wisdom is only one kind. It's no two. Okay? It's only one practice wisdom. It's not two. So that's why once you have practice wisdom, it's the same for everyone. Okay. Thành cái trí huệ bát nhã là chỉ có một, không có hai. Thành một khi quý vị mà chứng được trí huệ bát nhã, mở trí huệ bát nhã rồi là mình ai cũng giống nhau hết. So for example, you have the same, if you open your wisdom, let's say Tony opens his practice wisdom, he has the same wisdom as my teacher. Or the same as Wei To, or the same as Amitabha Buddha, the same as Wan Yin, the same as Great Strength. Cái ông Tony mà ông mở trí huệ bát nhã thì ông có trí huệ giống như ngài Tiến Hóa, ngài A Di Đà Phật, ngài Quán Thế Bồ Tát, ngài Vĩ Đà Bồ Tát, ngài Đại Thế Chí Bồ Tát. Same, no difference. Ngon lành không Quảng Ngân? Thích không? Bộ Dĩ say, yeah, that's what I want to get. Quảng Ngân nói, điều ngon lành của tôi phải nhất định phải mở cho được. Tôi ngon lành quá. And that's the biggest attainment you can have at all. Đây là một cái sự thành công mà lớn lao nhất, không có gì hơn được. I assure you. You can,
Once you open this spiritual wisdom, you can have as much money as you want. Nói cách khác, cái thành tựu nó lớn độ thầy biết cái vị đo so lường mọi thứ với cái tiền. I know you measure everything with money, right? Phải không con Ngân? Cái gì phải đo lường với tiền cái gì? Thành lúc quý vị mở tri bát nhã rồi, muốn bao nhiêu tiền cũng có được hết. If you want every amount of money, you have it. That's how blessed you are. Cái phước quý vị nó lớn như vậy luôn đó. Ngon lành không chú Billy? It sounds good to you? See? Now Jin Chang is interested. Vì cô thân hương lại là nổi hứng lên rồi. Giàu dễ sợ, giàu không thể tưởng được. Mô Phật thầy, nhưng mà con nghĩ thì Bồ Tát nó cũng không bằng Phật, Phật sức mạnh hơn thầy. She feels that Bodhisattvas cannot be the same level as Buddhas. Đương nhiên là công bằng. Of course you're right. Đương nhiên cô đúng rồi. That's exactly. So what's the difference? Nó khác nhau chỗ nào? She said, of course, she respects the Buddha. That she feels Buddha is far better than Bodhisattva. Đương nhiên là có sự khác biệt lắm. Phật đương nhiên khác biệt. Bồ Tát xa lắm, không thể nào mà nói là gần gũi như vậy. From a Bodhisattva to the Buddha, that's oh la la, as a French say it. Cỡ mình trình độ từ Bồ Tát tới Phật là như người Tây nói nha, oh la la. I saw on the airplane a woman who was complaining the airlines and she's a Vietnamese French, so every time she's unhappy, she's oh la la. That's how I remember the expression. Phải không bác sĩ? Yeah. Oh la la. Yes. Doesn't Buddha have more bodies? No. Doesn't have more bodies. Well, he has one more body, but What's one? just one more, that's all. Yes. Any other questions? Khác nhau chỗ nào? And that's yes, sir. Thầy, Bồ Tát cũng còn vô minh. Exactly. Giỏi, nhỏ này, bởi vì nhỏ này nó chọn lộn nghề rồi. He should become a monk, this man. Cái ông này ông trả lời giống như chấp vậy đó. Okay? He gave the right answer. Đáng lý phải trở thành người xuất gia. Người trả lời được câu hỏi là có giỏi. Thôi, sửa soạn chuẩn bị đi con. So I said, get ready. Don't miss this opportunity. Cơ hội nó quý lắm con ơi. Sao mà con đời sau chưa chắc gặp được cái pháp đại thừa nữa đâu. Next lifetime you may not be able to see this Mahayana Dharma again. And Jin Sang says it's too late for him now. Tại sao trễ rồi? Cản trở con đây. So he says my obstruction is right next to my left, referring to his boss. Bởi vì ông trả lời ngay là cái cản trở con là bên cạnh đó là cái người mà người sếp của mình đó. So exactly, even though you have the same wisdom, mặc dầu quý vị có cái cùng cái trí huệ với Đức Phật, điều quý vị khác Đức Phật ở chỗ quý vị vẫn còn vô minh như thường. Trí huệ nhưng điều nó còn vô minh ở trong đó. So what it means is that even though you have the same wisdom of the Buddha, nó cùng một cái trí huệ bát nhã với Đức Phật như vậy, thì cái khổ là nó còn vô minh. What does it mean ignorance? Vô minh nghĩa là sao quý vị biết không? Anyone would like to know? What's ignorance? Ngủ miệng. What is ngủ miệng? Okay, the difference between stupidity and ngủ miệng is what? Ignorance is what? When you hear about the Buddhism, you hear about we learn Buddhism in order to get rid of our greed, hatred, and stupidity, right? Phải không cô bề biên đó, cô sao chép đó, phải không? Học Phật pháp để mình trừ cái Phật pháp mình đó, cái Phật pháp mình ra cái xuất thế này hiện ra thế gian để giúp chúng ta trừ cái tham, sân và si. Thì cái si này nó khác với vô minh ở chỗ nào? Câu hỏi thầy như vậy. So my question to you, this is very important. No one ever points it out to you. Okay? So what is the difference between
You know, when Buddhism, you learn Buddhism, you practice Buddhism, you get rid of your greed, anger, stupidity. So what is the difference between stupidity and ignorance? What is the difference? Does anyone know? Cái ông kia nói cái như vẹt là thôi chứ thầy nói trừ cái vô minh. So I'm giving him a chance to defend himself. I'm giving him cho ông cái cơ hội để ông tự bào chữa đấy. Dạ, thưa thầy, vô minh là không thấy được. This is a bad day for me. Ngày hôm nay làm tiền cũng được đấy. There's no way for me to make money. I mean, this is bad publicity. It cannot be this simple. What about stupidity? No wisdom. Huh? What about stupidity? Khác biệt, cái vô minh với ngu si là chỗ nào? Chứ跟无明是有什么不同的？ Yeah. In ordinary usage, stupidity is that you just haven't got the equipment to do anything. And ignorance is you don't have the knowledge, don't have the awareness. That's ordinary usage. Yeah, you're getting close, yeah. What's the difference? Oh. Yes. Stupidity is when you do things stupid with knowing it, with the education already. Ignorance, you do the same thing when you're not aware that it's stupid. You guys have to, you guys have some clues already from after all these years of Mahayana lectures that no one would talk to you like that. Cái cô trả lời gần đúng hết. Cái vị căn bản, cái vị khá lắm. These are very important distinctions, yes. Mistake that they try to learn from it. Ignorant, it means that sometimes they know the truth, but they do not accept it. They just keep fighting until people mad. Not bad. Anyone else? Rất là very creative, but you gotta give them credit. You guys are pretty creative. Cái vị trả lời cũng có khôn ngoan. Yes, sir. Stupidity, you don't know better. Ignorance, you should know better. Yeah. Okay. What else? Who else? It's Mother's Day, so I'm going to give you. I'm a lot more tolerant today. In deference to your mothers. Yes? I put it to simply put, okay? You're stupid when, okay, you refuse to listen. She là không chịu nghe, không muốn nghe. Sounds familiar? Okay? Try to tell you that, it's not good for you. You say, no, I don't want to hear it. Nói cái này nó tai hại cho quý vị, nó có hại quý vị sợ, không muốn nghe. Tell me things I want to hear. Nói cái gì tôi muốn nghe, then I want, and then we're friends. You tell me things I don't want to hear, we're not friends anymore. Nói cách khác, cái vị nói những cái lời mà tôi muốn nghe là mình là vẫn bạn, mình có tình, có nghĩa như thường. Nói những lời mình không muốn nghe là hết tình, hết nghĩa. Sounds familiar? You should be all looking down like this. You have no shame. That's why you wanna admit it. See? You want to hear it right there. You refuse to look down because I don't want to hear this. Thế mới chứng minh quý vị thấy những người thiệt sự mà đáng lý tất cả quý vị phải cúi đầu xuống hổ thẹn. Tại sao vậy? Quý vị chứng minh quý vị không muốn nghe cái lời đó thầy nói. You refuse. Your ego says no. I refuse. I don't care what you say. I refuse. Tại vì nó còn
Nó còn cái thằng bản ngã nó nói là tôi không muốn nghe. I don't want to listen. I don't want to believe you. I don't want to listen to this. Tôi không muốn nghe chuyện này, tôi không tin chuyện này. I don't want to believe you. I don't want to listen to this. Sounds like a trouble. We have always get back to politics because it's such a beautiful opportunity right now to illustrate the principles of Mahayana where they all can go wrong. You don't want to listen. You refuse to listen. Okay? Because it displeases you. Cái ngu si là tại vì quý vị không muốn nghe, tại vì nó xúc phạm tới cái bản ngã của quý vị. Is it clear? You refuse to accept it. You refuse to listen. Is it clear? You don't care. You know, in the history of mankind, you say, for example, there's racism, there's homophobia, there's all kinds of things because people refuse to listen. Okay? Wars happen because people refuse to listen. Okay? Suffering occurs because people refuse to listen. Những cái khổ sở, tai họa, những cái chiến tranh thế gian này tại vì cái ngu si của mình. Những người lãnh đạo không chịu nghe lời. Không chịu nghe lời. Chịu thôi. That's a nature of stupidity. Thành cái si nó dễ sợ như vậy đó. That's scary. Stupidity is very, very scary. What about ignorance? Cái vô minh nghĩa là sao? Yes. Ignorance like my cat killing the cockroach? No. There's no ignorance. A cat killing a cockroach should be the case, in my personal opinion. Con mèo mà giết con He's a Buddhist cat, you know. Chào. Một bậc thầy do cái vô minh là thầy tự cao kinh nào mới tạo thành cái vô minh. Không phải. Cái vô minh đó, thường vô minh đó, là nó xảy ra là tại mình có cái tập khí của mình. Yeah, cái tập khí mình. What happens, the nature of ignorance is that because of your habit energies. Cái nó khiếp. And this is a very scary thing. It's one of the most scary things. Stupidity is scary, but these guys are idiots. So it's okay. You know, with the damage they can do for what stupid people can do, the kind of damage stupid people can do is very limited. Chứ thật á, những người vô minh á, những cái tai hại của họ không có nhiều. Nó dễ kềm chế đó. It's very easy to neutralize them. Because stupid people are very easily neutralized. Mấy cái tụi mà ngu đó, nó dễ kềm chế tụi nó, dễ dụ tụi nó, dễ gạt tụi nó. It's very easy to cheat them, easy to con them, easy to lie to them. Dễ gạt tụi nó, dễ nói dối tụi nó, dễ mà giật dây tụi nó. Tại tụi nó ngu quá đây, thành dễ lắm. It's very easy because it's stupid. Okay? But ignorance is very difficult to deal with them. Cái ngược lại, cái vô minh nó khó, dễ sợ. Okay? Tại vì cái tập khí nó như vậy rồi. So lifetime after lifetime, these people are used to doing it that way. So, and this is the point that applies to everyone. Cái này là cái này rất là sâu sắc mà nó áp dụng cho tất cả mọi người. Because if, let's say, this lifetime you are used to going and stealing from others, như kiếp này chúng ta chuyên môn đi ăn cắp người ta. Okay, let's say this lifetime you like to go and gamble, quý vị thích đi đánh bạc. Next lifetime it continues. Kiếp sau quý vị tiếp tục đi ăn cắp, kiếp sau cái tập khí quý vị sẽ làm quý vị đi đánh bạc. That's what is called habit energy. Cái tập khí đó như vậy đó. Mình là cái một kiếp này, kiếp sau mình làm thêm tí, kiếp sau làm thêm tí, thành càng ngày nó càng đi sâu. So it gets deeper and deeper and deeper, thicker and thicker, layering up.
Okay? That's the nature of habit energy. Yes, there's a question here. Cái vậy cũng là môn Phật thầy, cái vậy cũng là cái tánh tình xấu mà tạo ra như vậy cho thầy. Không phải xấu, cái thói quen chứ mà chứ chắc là nó xấu nữa. Chẳng hạn như cái tập khí đó, có nhiều tập khí nó tốt, có nhiều tập khí nó xấu. She says it's because it's of the bad thing. Say no, the habit energies could be good or could be bad. For example, what's a good habit energy? Một cái tập khí mà nó tốt là cái gì? Giving. Bố thí. Why is that some people, that they keep on giving and giving and giving and giving and giving? Okay, tại có những người chuyên môn thích bố thí có bố thí hoài à. Okay, in the history of in the Buddhist scriptures, có cái trong những cái kinh điển Phật pháp Phật giáo mình nói Đức Phật á, lúc mà ngài trong cái đường Bồ Tát đạo, when the Buddha was cultivating, it's many times he was a son of a treasure. Đức Phật á, Thích Ca Mâu Ni đã từng làm con của cái thủ tướng này, he became the crown prince, hoặc là làm thái tử này, or became the king, hoặc trở thành vua này, and all those lifetimes. You see, he went lifetime after lifetime, he became rich, and then became the sons of rich people, and became rich people themselves, like emperors and so on. And those lifetimes he kept giving and giving his wealth away. Mà ngài lúc đó, trong những cái kiếp đó, ngài chuyên môn là bố thí với tài sản, có bao nhiêu chưa cho bấy nhiêu, cứ cho hoài à. That's a habit energy right there that brought him, that enabled him to become a Buddha. Vì vậy mà sau này thành Phật. Tại cái tập khí đó rất là tốt, because it's a great habit energy, giving. Okay, and it's not like he when he gave, he didn't see like, let me see, this one here, her clothes are too expensive. Maybe I give less because she's, she has more money. Họ không, ngài Đức Phật không nhìn thấy nhìn mặt mình, nói cái mặt này mặt dễ ghét, thành cho nó ít hơn, mặt dễ thương cho nhiều hơn. Okay, không có sự phân biệt. There's no discrimination. He just gives. And actually he tells himself, maybe I should have given more. Ngược lại là không phân biệt, vẫn còn tự trách mình, đáng lý mà phải cho nhiều hơn nữa. Cái tập khí nó khiếp như vậy. That's how scary his habit energy is. That's how he became a Buddha. Vừa nhờ vậy con mà thành Phật. Dễ sợ. Cho, so he gave lifetime after lifetime. Kiếp này tới kiếp nào cứ cho hoài. Thành cái tập khí nó quen đến cái độ đó. Nó gọi không cần suy nghĩ nữa luôn. He doesn't even think when he gives. Okay? And that's one of the requirements for you to become a Buddha. Đó là một cái điều kiện quý vị cần có để mà trở thành Phật. Anyone, I gave you that tip here to help you gauge how far along you are on how close you are to Buddhahood. And đó là thầy nói quý vị, cái đó cho một cái mèo cho quý vị thấy, cô Cần Ngân thấy đó, là cô gần Phật quả chưa. Tại lúc mà cứ càng gần Phật quả càng cái tâm là lúc nào cũng muốn cho, tại không bao giờ đòi. See, the people who are close to the Buddha position, fruition, they give, they don't ask. Ví dụ, cái người gần Phật quả là người ta chỉ bố thí, người ta không có đòi. Đây này, cái người này nè. Okay, this guy. This great monk. Okay, is it clear? That's him. His entire life he gives. He doesn't ask for anything. Cái Ngài Tiên Hóa, cả đời quý vị để đọc cái tiểu sử Ngài Tiên Hóa, cả đời chỉ bố thí, không bao xin cái gì, không bao giờ đòi cái gì. His entire life he gave and gave and gave, and he never asked for anything. That's how close he is to the Buddha fruition. Gần cái vật vị quả, cái quả Phật, quả vị Phật nó đồ như vậy luôn, chỉ cho thôi.
That's Buddhas do, by the way. Có nghĩa là quý vị thành Đức Phật á, chỉ cho thôi. That's what you do when you become a Buddha. Isn't that scary? You don't wanna give, you don't wanna be a Buddha. Nói cách khác, những người mà quý vị mà không muốn bố thí là không nên trở thành Phật. I'm telling you, okay? You wanna give, you will not. You wanna become a Buddha, just don't give. Very simple. Okay? That's why these people who says, I'm Catholic, I don't believe in Buddha, so our answer should be, don't give. Don't even give to God. Okay? So although to those people who say, I don't believe in Buddha, I don't believe in God, I don't believe in anything, có những người nói là tôi không tin Phật, tôi không tin Bồ Tát, tôi không tin Thượng Đế đó nọ. And you should tell them, then you ought not to give anything to anyone, not even your children, because if you do, you'll be in big trouble. You become a God, you become a Buddha in the future. Nói cách khác là những người mà nói là tôi không tin Thượng Đế, tôi không tin Phật, tôi không tin Bồ Tát, thì quý vị phải trở ngược lập tức trả lời người ta biết là không bao giờ cho cái gì hết á. Ngay con mình cũng được cho, tại cho mà một cái là sau này mình trở thành Phật, trở thành Thượng Đế. That's what it takes. You give and you become rich. Cái cho là sẽ thành giàu. Làm ra tiền là nghèo đó nghe. In other words, you make a lot of money, like many of you are doing. You become poorer. You give, you become richer. Bố thí là giàu, mà làm ra tiền sẽ nghèo. And that's what worldly people don't understand. Cái người thế gian không hiểu được cái chuyện này. Okay? Yes, sir. So if your wife tells you that, you should be getting a part-time job instead of coming to the temple and waste your time listening to all this inferior Dharma talks. And you say, oh no, I'm making money. More money than you think. Bà xã cái gì mà than phiền, chồng cái gì mà than phiền, nói là em cứ thay vì mà tới chùa phí thì giờ đi làm tiền đi còn có lý hơn. Thì nói đó tại ông không biết đó. Tôi tới chùa tôi giàu dễ sợ lắm. Đang làm giàu đấy em ơi. Yes sir. It's not only money, what else can we give? You can give your labor. Ngoài tiền mình cho gì nữa, mình cho cái công của mình. Okay, whatever labor you give, you get the equivalent of the labor costs that is, for example, at my level, if I give my labor to help do something, okay, then I get minimum wage. Clearly, okay, because I have no skills whatsoever. Nên cái gì cho công đó, thì cái gì lấy được cái phước, cái giá trị của cái công của mình. Okay. That's why you don't need to necessarily give money. You can give your labor, you can give your advice. Quý vị có phải cần phải cho tiền, mà có thể cho cái công của mình, cho cái lời khuyên của mình. Okay, for example, let's say you give an advice. You say, I tell you what, you should invest in what's a hot stock nowadays, Tony? You don't know? Okay, anyone knows what's a hot stock? Tesla. Please. Huh? 23andMe? Is that a Korean company? No, it's in the Google, part of Google. Oh, okay, yeah. One of those companies. So let's say you give a tip, and because of that tip, that person gets a great deal. Okay, then you create a lot of blessings for yourself too. Thành cái việc khuyên người ta có cái được lợi ấy, là cái việc hưởng cái phước đó, dễ sợ hơn. Okay. Any other questions? Okay.
So why were we? Why do we get distracted? Why, you guys ask me and I lose track of what I'm supposed to where I'm at. Cái gì hỏi quá thì có hỏi trên trời dưới đất không, thầy cuối cùng thầy cũng quay như cái vụ không biết mình ở đâu nữa. Okay, this is why I'm accused of digressing, being very. You don't have to nod your head like that. I mean, I try my best. That's all I have. No sympathy, no compassion. Oh yeah. Thank you very much. See, someone is listening to my lecture. So what happened is that the reason, the nature of your ignorance is because your habit energies. Cái vô minh cái vị nó xảy ra tại vì cái vị có những cái tập khí này. Okay, because of these habit energies, the habit energies they are not good. They're not the bad habit energies. Có những cái tập khí mà nó xấu. Thành ra mình vì tập khí nó xấu thành cái vị nó tạo cái vô minh của quý vị. They create ignorance in your mind. Okay, what does it mean? What does it mean in terms of habit energy? Meaning you don't look anymore. You assume you know. Quý vị không thấy được. Vì cái tập khí mà không thấy được. You cannot see because of your habit energy. You refuse to look there. Quý vị không chịu nhìn ở phía đó. Okay, for example, ví dụ, let's say I'm Korean. I assume that South Korea is always good. That's a habit energy. Okay, I'm not South Korean. That's why I use the example. Ví dụ, cái vị là người Phi Châu chẳng hạn, cái vị nghĩ cái gì của Phi Châu cũng là tốt hết. Okay, thành cái vị không chịu nhìn cái sai lầm của mình. Nếu tôi nói sai lầm mình chịu nghe. Okay, you refuse to look there. If you look there, you can see, but you refuse to look. Cái vô minh như vậy là cái vị không chịu nhìn ở đó, thành cái vị không biết. Cho nên cái vị nhìn cái vị thấy được. Còn cái người ngu đó, như chúng ta đó, cái vị nhìn cái vị không thấy được nữa. See, so the difference is that when you're ignorant, you by habit energy you refuse to look there. But if you told to look there, you will recognize it. Khi cái người vô minh đó, là tại vì cái tập khí cái vị đó là khiến cái vị không chịu nhìn ở phía đó. Okay? Như khi mà người ta nhắc cái vị nhìn đó, cái vị thấy được. Okay? Ngược lại đó, cái người ngu si á, nhắc nó nhìn đó, nó không chịu nhìn, mà nó còn chửi mình nữa. In contrast, stupid people, you tell them to look there, point out their stupidity, they get upset and they insult you. They beat you up. That's the difference. Sự khác biệt như vậy. So just to check my comprehension để thầy hỏi cái vị như thầy coi. Anyone ever get upset when people point out your flaws? Có ai mà nổi sùng khi mà người ta chỉ trích mình không? Raise your hands, please. And what do we call that? Ignorance or? Okay. When people, say things we don't want to hear, we get upset, and bite at them. That's called stupidity. Cái người mà người ta nói mà nó choảng tai là quay cắn người ta, cái người là hạng người ngu đó. The proof right there, you stupid. Okay? So starting from today, we tell a kid, check your stupidity. Trong tương lai mình thấy cái chùa mình sẽ bán một cái lại để cái vị tự đo cái ngu si của mình được. Alright? People are so enamored with DNA testing, but no one is interested in testing your stupidity. Ai cũng muốn test cái DNA bình hoàng mình chứ còn không chịu test cái ngu si của mình. Alright, any other questions? So that's the difference. The difference is that
even though the Bodhisattva has a practice of wisdom, thành quý vị thấy đó, cái mặc dầu người Bồ Tát đó có trí huệ bát nhã rồi, nhưng đều chưa phải là Phật, là tại vì có những cái chỗ tối tăm mà họ không biết trong cái tâm của họ. So what happened is that the Bodhisattvas are not Buddhas yet is because there are some dark corners in their brains, in the mind, they are not aware of. They don't know about. They don't know about, that's all. They're not aware of. Họ không ý thức được, họ còn những cái vô minh trong đó mà họ không biết. Chứ không phải họ ngu, but they're not stupid. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? So that's why these bodhisattvas are called, they have no obstruction. Bởi vậy mới gọi Bồ Tát là không có cái quái ngại, không có chướng ngại. Tại vì khi mà họ biết cái chướng ngại rồi á, họ giải quyết được. Cái người ngu si, cái người A-la-hán giải quyết chưa được. So what happened is that the bodhisattvas are called to have no obstructions because when they're aware of the obstructions, they can find a way to resolve it. Whereas the Arhats, Pratyeka Buddha, even though they're aware of the obstructions, they cannot resolve it. For example, when they try to help someone, the Arhat tries to help someone and they receive obstruction, they don't know how to overcome it. Okay? Thành cái người A-la-hán, người Bích Chi Phật bên Nguyên Thủy đó, mà họ chẳng hạn muốn giúp cô Quả Ngân mà bị cản trở, thì cái người A-la-hán Bích Chi Phật không biết cách giải quyết cái cản trở đó. Thành bởi mới nói là người A-la-hán Bích Chi Phật vẫn còn quái ngại, vẫn còn chướng ngại như thường. Họ giải quyết không được. Okay? In other words, the demons can stop the Arhats, can stop the Pratyeka Buddha. Nói cách khác, cái tụi ma đó nó cản trở lại được A-la-hán, cản trở lại Bích Chi Phật, mà cản trở Bồ Tát. They cannot stop the Bodhisattvas. They cannot. Nghe cool? So which side do you want to be on? Thầy quý vị muốn phe nào bây giờ? Con muốn phe nào? Thank you. Theo Bồ Tát ngon hơn nhiều. If you understand that, okay, I take it back. Cái này bị nhắc đó. So that's why once you understand it, then you see that if you put faith in the bodhisattvas, okay, you receive assistance in all your obstructions. Okay? Whereas you put faith in, let's say, Hinayana, or you put faith in God, there's certain things that cannot resolve. Some they can, but most of them they cannot resolve. Nói cách khác, cái vị đặt cái lòng tin đến Phật Bồ Tát đó, thì cái vị chắc chắn sẽ được giải quyết những vấn đề chướng ngại của cái vị. Ngược lại, khi đặt lòng tin A-la-hán, Bích Chi Phật hoặc là Thượng Đế hoặc là ngoại đạo, thì họ giải quyết một số vấn đề nhỏ nhỏ thôi, còn những cái đa số vấn đề là chướng ngại cái vị họ giải quyết không được. Okay? Questions? All right. So that's the concept behind the impediments. That's why the Bodhisattvas have no impediments. Tại ngày hôm nay thầy mới giảng rõ hơn cái vị biết tại sao Bồ Tát nó không chướng ngại. Tại vì không có gì có thể cản trở được Bồ Tát. Okay? Again, they have no impediment because nothing can obstruct them. If you dare get in the way, they'll crush you. Tụi ma quái nó tới nó cản trở Bồ Tát là bị Bồ Tát là bánh băng tơi bời sát pháo. Còn Bồ Tát không sợ ma. That's why Bodhisattvas are not afraid of demons. Okay? An example earlier, to point out an example that's applicable to you, cho thêm một ví dụ nó có liên quan tới quý vị. For example, rebirth matters.
Hinayana people and non-Buddhist people cannot resolve. Hàng này bên cái đại thừa chúng ta có cái pháp là pháp vãng sanh đó, thì bên nguyên thủy họ không giải quyết được. Bên ngoại đạo giải quyết không được, không cách nào giải quyết nổi. Đó là cái chướng ngại của họ. It's pointed out correctly earlier that yes, rebirth to the Pure Land is an obstruction to the Hinayana and to non-Mahayana people. Okay? Does it help? I know I'm going into a lot more details than I should, but it helps you really understand why putting your faith in the proper side is very important. Ta nhắc cái vị biết cái vị có phước á, cái vị sẽ đặt lòng tin ở đúng chỗ. That is the main nature of your blessings. You have the right blessings, you have enough blessings, you will put your faith in the proper side. All right? Questions? Ai thắc mắc gì không? And, if you really have blessings, why would you dabble into politics and stuff like that? That's worldly stuff. Quý vị có phước, quý vị lo mấy chuyện chính trị làm cái gì? That's why I said the monks and nuns who do politics, they don't have enough blessing. Những cái người thầy cô đi làm chuyện chính trị là họ không đủ phước, họ mới làm những chuyện như vậy. You put faith in politics, it's nonsense. Quý vị thấy không? Một người thầy, người tu sĩ mà đi làm cái chuyện chính trị là họ đặt cái lòng tin vào học chính trị, thì rõ ràng họ chưa đủ phước. Họ mà thực sự có đủ phước, họ tin vào Phật Bồ Tát chứ đi làm cái chuyện phí thì giờ làm chính trị làm cái gì? If they really have blessings, they would spend their time doing the bodhisattvas and Buddha's work instead of doing worldly things like that. It's a waste of time, phí thì giờ. Phải không cô Quang Ngân? All right? Yes, sir. Dạ thầy, vậy Bồ Tát con pháp môn gì để đoạn cho mình? So what is a bodhisattva? So the question is, so what do the bodhisattvas dharma that they practice in order to end the ignorance? Câu hỏi là vậy bạch thầy, vậy với Bồ Tát phải tu cái pháp gì để đoạn vô minh, vô duyên lãng xẹp? What a stupid question. So you deserve a stupid answer. I don't know. Này câu hỏi dốt, thầy phải trả lời một cái câu trả lời dốt là thầy không biết. Of course we have a solution to help them overcome their ignorance. Đương nhiên đại thừa chúng ta có những cái pháp môn mà giúp họ thấy được cái đoạn vô minh của họ. Okay, you have two ways, hai cách chậm, cách lẹ, one fast or one slow. Phương pháp lẹ, phương pháp chậm. What's slow? Chậm là gì? Pure Land. No. Chậm không phải là trình độ. What's slow? Pure Land is very fast, my friend. Is it? Yeah, it's very, very fast. He have the best teacher there. It's very, very fast. Right, of course. Slow meaning that you make a mistake, you fall, and you go up and you fall. This is why it's slow. Slow because you make a mistake and you pay the price for it, a very dear price for it. In a Pure Land, you don't make mistakes. That's why you don't pay the price. You understand the difference? Sure. In a Pure Land, maybe the speed is slow, but you don't make mistakes. Therefore, you don't fall and have to recover from your fall. Mm-hmm. That's why it's faster. Does it make sense? Yeah. Too easy to sell. Okay? So where were we? Slow, fast. Oh, thank you. So somebody is listening except for text. So what is slow, what is fast? Chậm là gì? Cái pháp chậm mà để phá vô minh, pháp chậm là gì? What is a slow?
Revolving the wheel. No. Well, hitting on is fairly slow. Or is it? Slow is in Mahayana, the slow Dharma is you grind it out. Bên Đại Thừa chúng ta cái pháp trầm là cái pháp mà quý vị hút đầu đó, hút nó. You bore cái đục là cái đục núi, like you trying to break down the mountain. Your ignorance for the Bodhisattva is like a mountain stopping you. Okay, you don't see it. Okay, cái vô minh nó giống phá cái núi qua nó. That's why it's very slow. You bore into the mountain, muốn đập cái núi đó, nó chậm dễ sợ. That's what the Bodhisattvas do. You do chant, you grind it out. Cái thiền, quý vị có pháp môn, những pháp môn ngồi thiền, you know, like you grind it out. You do chanchi after chanchi after chanchi like Xu Yun used to do. Như ngài Hư Vân đó, vì ngài Hư Vân là sư phụ đó của thầy đó. See, là Xu Yun is my teacher's teacher. Well, predecessor is not teacher. Okay, he used to grind it out. Hư Vân á là lập cái chòi trong núi, xong ngồi tham thiền. I am in Phật, I am in Phật, I am in Phật. So he used to build a hut in a mountain. A hut, a straw hut, that's all. Nothing. No running water. No refrigerator. Ông có cái ông Hư Vân đó, ngài Hư Vân đó, lập cái ngòi cái lều tranh trên rừng, trên núi đó. Rồi ngài trong đó không có nước này, không có điện này, không có ga này. Okay, there's no gas. He would investigate who's reciting the Buddha's name. Và ngài vào đó tham thiền. Ai là người niệm Phật? Ai là người niệm Phật? Ai là người niệm Phật? Right? And he did it for years and years and years. Didn't get enlightened. Tu nhưng đều chả đi tới đâu, vẫn giác ngộ không được. That's slow. Okay, what's fast? Lẹ là sao? Finding a good knowing advisor? Sort of. Tìm lẹ là tìm thiền tri thức. Finding a good knowing advisor. And the answer is maybe. Fast is Yang Chan Master. Yang Mountain Time Master. Lẹ là ngưỡng sơn thiền sư. Lẹ chỗ nào? Why is it fast? Why is it fast? What did he do that we don't? That you don't? Họ làm gì mà quý vị không làm? Remember, let me tell you a story of Yang Shan Chan Master. Would you like to hear? Nhớ biết nghe ngưỡng sơn thiền sư sao? He came to Master Wei Mountain Chan Master. Ngài tới gặp cái Quy Sơn thiền sư. Quy Sơn là sơ tổ của dòng quy ngưỡng mình. See, Wei Shan is a Wei Yang founder of our sect, and he became online under Wei Shan. Thì ngài ngưỡng sơn thiền sư mới đắc giác ngộ dưới cái trướng ngài Quy Sơn thiền sư. And then what did he do? See, after he became enlightened, he has to deal with his ignorance. Một sau khi mà đắc giác ngộ rồi, quý vị phải đấu tranh với cái vô minh của quý vị. So what did he do? What did he do? Anyone knows? No? Yes, sir. Didn't he continue to serve his teacher for about 15 years or something? He served his teachers until his teacher died. Ở đó phục vụ cho sư phụ mình tới khi sư phụ mình chết rồi. Why is that? Because, tại vì it's faster, tại nó lẹ.
Simple as that. That's why in our lineage you have all these beautiful examples of the people who cultivated and how they got there so quickly. Rằng cái dòng quy người chúng ta rất là đặc biệt, thưa quý vị. Hai cái người lãnh đầu sọ hả? Đầu não, xin lỗi. My Vietnamese is horrible. I use the wrong word and people are always laughing at my Vietnamese lectures. They say, what is this guy talking about? I said, I'm using very simple terms. You don't even get my simple terms. I said, if you use the right terms, we would get it. Đầu não, huh? Đầu não, thank you. See, the brains, our system, of our teachers showed us the way. Cái bên đầu não chúng ta mấy cái tổ sư Quy Sơn, Thiền sư, Ngưỡng Sơn Thư dạy chúng ta thấy con đường đi, người ta không hiểu, mà đời sau nó không hiểu. Unfortunately, the later generations they don't get it. As soon as they got a little bit of something, I got. Hey, goodbye. I'm gonna go be somebody now. I'm gonna be a big shot now. Giống như đệ tử, just like Confucius disciple, cũng giống như là đệ tử bên Khổng Tử vậy đó. Dạy được học trò nó giỏi đó. Tôi lĩnh hội được cái pháp của ngài Khổng Tử rồi, nó bỏ thầy nó đi á. Đứa nào nó cũng không ra trò trống vậy. Mà cái đứa giỏi nó chết, đứa mà cà chớn nó còn sống, nó còn đi, nó làm tể tướng, làm tầm bậy tầm bạ. You see that? That's the difference, Confucius and Wei Shang and Yang Shang, master. I'm digressing, of course. Anyway, so that's why the answer to the question is that it's not about finding a good advisor, it's about serving a good advisor. Cái đó là cái đại pháp của bên đại thừa chúng ta, thưa quý vị. Ngày hôm nay thầy nói cái cái pháp này, ngày hôm nay thầy nói nó đùa cho quý vị chơi, không cần biết, okay? Today, whatever I talked about doesn't matter. Hello, it's delivery. Yeah, it's delivery. Open the door. It's probably delivery from me. Okay, sorry folks, I gotta go check my delivery. Is that for me? No, it's Jared. It's Jared? He doesn't want to go in and cross his legs with his mopper. Cái là con cô Hiền Nhẫn đó, nó thấy mặt cô Hiền Nhẫn nó sợ, nó không dám vào Phật điện, sợ cô bắt nó xếp bằng. Okay? Anyway, so okay, cross your legs, boy. So I remind you today I BS a lot for an hour and 15 minutes. Ngày hôm nay thầy nói chuyện quờ quạng cả 1 tiếng 15 phút. Doesn't matter. The main thing you have to remember is this: one of the greatest dharmas in Mahayana, trong một những đại pháp đại thừa chúng ta đó, okay, là phục vụ cho thiền tri thức, chứ không phải tìm thiền tri thức. Cái tụi Tàu nó vẫn chưa hiểu. English? Would you like to hear in English? Would you like to? We will have Vietnamese classes very soon. Okay. One of the biggest dharmas in Mahayana, okay, is not to find good advisors like the Chinese tell you. Okay. But it is to serve your good advisor. Serve the master. To serve them. To serve the Buddhas and the Bodhisattvas, not just anyone. Cái đại pháp đại thừa chúng ta đó, đại pháp đó, là cái gì phục vụ cho Phật, phục vụ cho Bồ Tát. Okay. Yes. Would the master feel okay about it? What? People are always around.
So what? People bring the dogs into the Buddha hall. Is the master okay about it? The master has no choice. If you keep on hiding your dog under your, the thing, the master has no way of knowing. Yes, what is your question again? So the master feel okay about people trying to serve all the time? Serve what? Serve the master all the time. You don't have a lot of time. The master is okay with that. They don't get. Will you just give me a break, please? Sister Vasana is worried about it. Say, will this guy ever leave me? My children leave me. At least my children left me, and this guy refuses to leave. Cô Sana cô nói là vậy cho con cái của nó còn bỏ cha mẹ nó nữa, còn học trò nó không bỏ thầy, sao không thầy chịu đựng nổi? That's why the masters abuse their disciples. Now you know the truth. Bây giờ cứ biết là tại sao mấy ông sư phụ mà giỏi toàn là mắng nhiếc đánh đập học trò hoài, để cho nó đi, cho nó yên, cho nó mình rảnh cái nợ của mình. Mấy ông thầy dở theo nịnh hót là chiều chuộng học trò, mấy ông thầy giỏi cứ đánh đập đuổi nó hoài. So now you see the difference. The poor masters are the one who say, "Oh, you're so great. Thank you for coming today. Today is Mother's Day. Thank you so much for coming." And the great masters, get out of here. What are you doing here? Become Catholic or something. Go Hinayana. Go Europe. Phải không cô coi ngân? Thầy mà như ngài Tiến Hóa là cứ mắng nhiếc đánh đập người ta hoài, hành hạ thầy hoài. Okay. Cái ông này không bao giờ có một lời tử tế cho thầy đó. I tell you, my master, he never have a single nice word to tell me to my face. Ông này đó không bao giờ khen thầy một tiếng, 20 mấy năm, 22 years, never a single word of praise, never. And the great masters are rich and they wanted me. They say, "Oh, you are good. Come here. I give you money. I give you temples. I give you cars. What do you want? Huh? Anything you want, I give you." Còn mấy hòa thượng khác gặp thầy nói, thầy dạy cho con tu này, thầy cho xe con này, thầy cho tiền con này, con muốn đi học gì thầy trả tiền cho học này, thầy tài sản thầy lớn thì bữa nào con sẽ hưởng tài sản này này. Sư ông như biết như vậy là giải gì cho thầy sao mà thầy mới được cảm thấy thầy tốt như vậy. Cái này có thể như vậy thầy. Maybe it's my ignorance. She's politely not saying. Cái cô Thân Hương nói một cách rất là khéo léo. Tại vì cái vô minh thầy không thấy được cái chuyện đó. She didn't say I'm stupid. Cô Thân Hương rất là khéo lời. Thay vì nói thầy dốt mà thầy nói ngu si, mà nói thầy là tại vô minh thầy không thấy được á. She says because of my ignorance, vì vô minh của thầy không thấy được là ngài Tiến Hóa đó dọn đường cho thầy gặp những cái đại hòa thượng mà cho thầy chùa với tiền bạc, với xe cộ, với đệ tử. She basically says because of my late Chinese masters doing that enable me, prepare me, pave me the way to meet with these great masters who offered me cars and money and temples and disciples and recognition. You didn't take it. So instead of calling me stupid, she says it's my ignorance. Thằng cô này rất là khéo léo. Thay vì nói thầy dốt á, thì nói thầy không vô minh không thấy được. Thầy hiểu cái ý của cô mà. You know, she's from the DRBA, from his side. Cái cô này từ vào mà thành tới, thành khi mỗi lần cô mở miệng ra thì thầy cũng rất là cẩn thận. I'm here to remind me of my ignorance, not my stupidity. All right, anything else? Cái cặp cõi ngân mấy cặp này là thầy khùng luôn. Just thua rồi. She and her sister-in-law, whatever, just drive me up the wall. Yeah. Yeah, I should get back to like. Sao có gì muốn nói không? Anh gì được học được thầy. Thầy nói là thầy cô đó tu mà sao mà muốn đi vô đường chính trị
Rồi cái người đó là vô minh hay thông minh thầy? Thầy cũng không biết được. Too much. This is too much. Okay, continuing with the sutra lecture. Tiếp tục với cái giảng kinh nghe chưa? Đừng dụ thầy đi vào trường chính trị nữa. Thầy cô đi theo hoài mà mình không biết cái đó thông minh đi là vô minh à. Thì mình thích thì mình đi theo, không thích thì đừng có theo. So again, to remind you that one of the greatest dharmas is to serve the Buddhas and Bodhisattvas, not just anyone. Be careful. And the Chinese only know about help and finding good advisor. Cái pháp người Tàu đó là họ tìm ông tầm sư. Okay, đó là ngài tiếng ngài dạy thầy như vậy. That's what I learned from my master. He says, look for a good advisor. Ngài tiếng ngài dạy đó là phải đi kiếm thiền tri thức. Okay, so I đi kiếm. I look for 7 years. 7 năm trời thì kiếm ra. Couldn't find it. Okay, and that's why I'm changing a little bit to you. Thay đổi một tí cho quý vị biết. From my painful experience, cái kinh nghiệm đau thương của thầy, là mình phục vụ chứ không phải đi kiếm. You don't need to look for a good advisor. You serve a great advisor. That's the American way. Tàu á thì nó dạy cái vị đi tìm thiền tri thức. Thầy dạy cái vị pháp xứ Mỹ này mình phục vụ cho đại thiền tri thức. Thành kiếp. Don't have to look. Serve the great good advisors. So let the Chinese be Chinese. Let's be American. Tàu cho nó làm theo kiểu Tàu, mình làm theo kiểu Mỹ. You hear me? Okay. Serve the great advisors. Sounds good to you? All right. That's what you have to take from today's lecture. Cái này cái bài học rất quan trọng thưa quý vị. Mỹ mới có thôi, Tàu nó không có, Việt Nam không có. Not available in Chinese, not in Sri Lanka, it's not in Hong Kong, it's not in Thailand. Only available here in the US. Okay. Serve the great known advisor. Phục vụ như là đại thiện tri thức. Nghe em gọi Ngân? Yes. Of course you have to recognize them. That's assumed. Từ Tàu nó kiểm những điều, từ Tàu nó giờ kiểm xong tự họ xong bọn đi dốt. Thằng ngưỡng sớm thì chưa dày mà tôi không hiểu. Tôi không dốt. Không hiểu nữa. Tới xong này, thầy dạy tôi một chiêu. Việt Nam bước chữ như mày, còn Việt Nam tự hỏi thầy dạy tôi một chiêu. Thì nó bùng mình cười, nó tại mày cái xưng đáng dạy, mà thầy dạy mày một chiêu làm cái gì? Thầy dốt có dạy làm cái gì? Okay. Ngưỡng sớm thiên sứ, tự ốm chứng quy sơn chứ. Không đi đâu hết, không đi đâu hết. Thằng lão phải dạy. Ngưỡng sơn, quý sơn thì phải dạy. Dạy từ khi chết nữa. Thằng ngưỡng sơn thiên sứ giỏi không thể tưởng được như vậy. So that's why I admire Yang Mountain Chan Master, because he found a way mountain master, and he realized this guy is a great and good advisor. So he said, "I'm not leaving you. You have to kick me out." That's the Mahayana Dharma. Cái đó là đại pháp. Only in our lineage. No other Chan lineage has it. Cái dòng khác nó không có được. Dễ sợ. Thành cái bởi cái quy ngưỡng là hai cái thiền sư này giỏi không thể tưởng. That's why these two great Chan masters are incredible. Okay? Any other questions? All right, let's go back to the lecture, shall we? Trở về, everyone, finally now he's lecturing. The real Heart Sutra lecture instead of all this BS. Nói quanh nó co không, bây giờ giảng kinh. So on slide 380, where we started about an hour and a half ago, 1 giờ rưỡi trước khi mình bắt đầu.
There is a công án as a story, as an anecdote, có một cái công án. There's a cultivator who can enter emptiness samadhi. Có một cái ông người tu sĩ đó có thể nhập được cái định, cái không định. When he entered that samadhi, the ghosts of impermanence could not find him. Một khi mà ông nhập vào cái định của cái không này đó, là cái tuổi quỷ vô thường nó tìm ông được. Quỷ vô thường là cái tuổi mà khi mà cái vị chết đó, quỷ vô thường nó tới. The ghost impermanence refers to the kind of jinn beings you'll be seeing sometimes down the road. Trong tương lai, tất cả các vị sẽ gặp được quỷ vô thường. Quỷ vô thường là con quỷ nó tới khi mà cái vị sắp chết rồi nó tới, nó kẹp nách cái vị, nó dẫn cái vị tới gặp Diêm Vương. These ghost impermanents are the ones, the jinn beings will come to you, and there are two of them. They grab you by your armpits, and they go like this, and then they bring you in front of King Yama. And then you know, oh my God, I'm dead already. Đó quý vị biết là quý vị chết. Alright? Great experience, let me assure you. Thầy cam đoan quý vị cái kinh nghiệm nó rất là tuyệt vời. Okay, it's not something you want to only once in a lifetime. Cuộc đời mà ai được làm một lần thôi, một cơ hội một lần thôi. Okay? Alright, so you can look forward. Quý vị cái cơ hội rất là hiếm có. Okay? Don't miss it. And so when this guy here enters this emptiness samadhi, the ghosts couldn't find him, meaning that he wouldn't die. Tại khi mà ông nhập được cái định không định này, thì ông không có chết được. Okay. So even though it's time for him to die, and they couldn't find him, so they had to ask for help from the earth spirit. Thì họ mới cầu cứu cái địa thần, cái thần địa. Meaning that who is the earth spirit? Cái địa thần là ai? If anything happens on this earth here, the earth spirit knows about. Cái địa thần có nghĩa là mọi cái chuyện nó xảy ra trên mặt đất này đó, là cái ông thần của phụ trách cái vùng đất đó biết hết. Okay, he knows. The earth spirit knows about what all's happening on the earth, in his area, his region. So they came and asked him, you know, the earth spirit in charge of this region. Thành cái tuần quỷ vô thường nó khôn lắm, nó tới nó hỏi cái ông địa thần. Okay. Hỏi sao tôi kiếm cái ông thiền sư ở đâu? They say where is this Chan, this meditator? So the earth spirit told him. He says this Chan, this meditator can put down, has attached to nothing except for the water. The small water vases that they offer on the altars. Ông nói là cái ông này ông không còn chấp trước gì nữa hết, chỉ trừ ra là mấy cái tách mà ông có một cái tách mà cúng nước đó. Khi dân biết cho Phật, you see, look at all the altars, they all have these water offering vessels. Một cái bàn thờ, cái vị để ý đó, trong Phật giáo mình đó, chỗ nào cũng có một cái tách để mình cúng nước hết đó. That's a white one right there. Okay, in our temple. He says he's very attached to these Dharma water offering vessels. Thì họ cái địa thần mới nói là cái ông sư này đó, ông còn mê mấy cái tách nước đó. Okay. Thành nói với ông mấy mà bây giờ ông tới ông làm biến thành chuột tới phá cái tách nước là thực ra sao? So he said, why don't you transform yourself into some mice and then go shake the water god and see what happens? Okay, and they did. So the ghost did, and the old cultivator, even though he's in the emptiness samadhi, thì khi mặc dù cái ông thiền sư đó đang nhập trong cái không định đó, nhưng đều vẫn nghe được là cái tách nước mình nó bị phá. He still could hear it.
that his Dharma water offering vessels are being tampered with. So he exited samadhis and samadhi and said loudly, "Who's playing water cups?" And that's how they grab him. Ông kia, ông thiền sư lập tức xuất định, la hét, ai mà dám phá cái tách nước cúng Phật của ta đây? Thì con hiện ra một cái để con quỷ nó chụp túm cổ ông này. Okay. And so the old cultivator realized his mistake, so he begged the ghost impermanence, he just have some compassion, give me 7 days extension, and so that he can take care of his affairs. Ông thiền sư này mới thấy được cái hớ của mình, thành mới năn nỉ hai con quỷ đó, nói là thương lượng nó thôi, bây giờ mình thông cảm với nhau mà, thôi mà cho tôi thêm 7 ngày để tôi có thì giờ mà tôi thu xếp công chuyện của chùa thế gian này, thì tôi đi trước khi tôi đi với quý vị. Hai con quỷ nó đồng ý, cái lão là khôn là đá bể mấy cái tách nước, xong bà biến mất. So after the ghost left, he broke his own water vessels and he was never caught again. That's speaking of obstruction. Cái đó cả cái câu chuyện về công án về chướng ngại, về obstruction to your cultivation, chướng ngại về cái tu hành của quý vị. It's the point here is your attachments are the worst obstructions you have. Nói cách khác, những cái chấp trước quý vị là chướng ngại mà lớn lao nhất trong cái việc tu hành của quý vị. Questions? Ai thắc mắc gì không? Who doesn't want to hear that? Giơ tay thầy coi. Ai mà không muốn nghe cái câu của thầy mới nói đó? Your obstructions, your attachments are your biggest obstructions. Những cái chấp trước quý vị là những cái chướng ngại lớn nhất trong cuộc đời quý vị. Raise your hands. See, you have no attachment. Quý vị không ai có chấp trước gì hết. You should, so that means that at least one person is preparing to become a monk. Nói cách khác, có một người đó đang chuẩn bị để trở thành một cái người tu sĩ. Yes or no? See, we lost one person already. I don't want to hear it, she says. Có người bỏ ra nói tôi không muốn nghe cái chuyện này. What can we do? All right, any questions? Okay, slide 383, tấm 383. Because he has no impediment, no obstructions, he is not afraid. Kinh nói, vô quái ngại cố, vô khủng bố. Okay. Có nghĩa là vì không có cái chướng ngại thành không có sợ gì hết. Okay, he has no fear, không có sợ sệt. Yes, sir. Vô hữu khủng bố. Okay. So he has no fear, không có sợ gì cả, không có cái sợ sệt gì cả. Vô hữu khủng bố. Okay, he has no fear. What's the difference between no fear, no and has no fear? Cái không sợ với không có sợ nghĩa là khác nhau chỗ nào? Why did the Buddha added who? Why did he add he has the word have and not say he's not afraid? Tại sao Đức Phật trong kinh là nói là vô, tại sao không nói là vô khủng bố mà nói là vô hữu khủng bố? What's the difference? Khác biệt nhau chỗ nào quý vị biết không? Anyone? Now that he brought up the thing, I will clarify for you. Tại ông này cũng hỏi, thành mình có cơ hội giảng để biết tại sao sự khác biệt giữa không sợ
hoặc là không có sợ, nó khác nhau chỗ nào? What is the difference between he's not afraid versus he has no fear? Yes. One is temporary, the other one is long term. One is temporary, the other one is longer by 5 minutes. Okay, fine. Okay, what else? Người nói là cái này tạm thời, còn cái kia là không phải tạm thời, có nghĩa nó dài hơn 5 phút. Anyone? Yes. No fear, no attachment. No, not quite. Anyone else? What is the difference between he's not afraid versus he has no fear? Khác biệt giữa tôi không sợ và tôi không có sợ. Khác nhau chỗ nào? First time it's pointed out. I'm glad he pointed it out. Otherwise, I wouldn't be able to explain it to you. Yes, sir. No desire. No desire. So what's the difference? You're afraid, mean you have no desire. You have no fear. This means you have no desire. What's the difference? Had no fear, got past desire. Let me clarify for you. This is why the sutra text is so precise, so wonderful. Quý vị biết không? Cái này tại nhờ cái ông này ông hỏi thầy mới giúp quý vị thấy được cái kinh của Phật dạy, cái kinh người Tàu dịch ra nó chính xác dễ sợ. The Chinese text is so precise. Okay, the difference is that he's not afraid, meaning is specific. Không sợ có nghĩa là quý vị không sợ với một cái đối diện, đối tượng mình. Chẳng hạn như tôi không sợ vợ, I'm not afraid my wife. No, not true. Okay. You see that? Mình không sợ là mình có cái đối diện. When you're not afraid, meaning you have a đối tượng. What's the English word for that? Đối tượng là gì? Huh? You have an object. Okay? Mình không sợ người này, không sợ cái quạt, không sợ con chuột. You're not afraid of the rat. You're not afraid of spiders. You're not afraid of your wife. Okay? Okay? Không sợ là có cái đối tượng đó. What about you have no fear? Không có sợ nghĩa là sao? Maybe you don't have the self. No self. Everything. Okay. You name it, he has no fear. You name it, I have no fear. You name it, I'm not afraid. Vô hữu khủng bố có nghĩa là nó bao gồm hết tất cả. Cái gì nêu ra đối tượng gì người ta cũng không sợ. Không có sợ. Không có sợ. Thế là beautiful the language. Quý vị thấy kinh chính xác dễ sợ. Thế là beautiful. Phật dạy công nhận the Buddha's teaching is so precise. Kinh điển nó chính xác dễ sợ. Tại Phật dạy rất là hay, rất là chính xác. Cảnh giới là cảnh người cái người Bồ Tát đó không có cái sợ gì hết á. This is a state of Bodhisattva. He has no fear whatsoever. None whatsoever. Why is that? Tại sao như vậy? For example, if let's say you're afraid of your wife, cái vì cho ví dụ là mình sợ vợ đi, okay? It's because you're attached to your wife. Mình sợ vợ tại mình có mình chấp trước vào vợ mình. Okay? When you have no attachment to your wife, you can let her go and become a monk. Then there's no more problem. Nói cái khác mà cái gì bây giờ bỏ vợ mình đó là mình không chấp trước vợ, mình bỏ vợ mình đi, mình bỏ chồng mình đi, bỏ con mình đi đó, thì cái có nghĩa là cái gì không còn sợ, không có sợ nữa.
kệ nó nói gì nói, nó làm gì làm, nó hâm gì hâm kệ nó. Em tự giận đó, em tự tử đó, tự tử đi em. If she says, I'm going to kill myself, you leave me, which women have known to do, have been known to do. Okay? Does it help? No, it's not funny anymore. Okay, vô hữu khủng bố. So we should add the state here, this slide here. We should add that. I'm sorry. I need to rectify this because I won't be able to do this once we leave this lecture. Okay, thầy xin lỗi, thầy phải sửa tí thôi, lần sau thầy quên thầy sửa được. And explain here, and there's this have no fear. Oops, that's all attachments are severed. To dread temporary state, not temporary state, but also object specific. Okay, so this will help in the future when we transcribe these lectures. Thầy xin lỗi, cái vì thế là thầy làm như vậy để trong tương lai mình lúc mình biên nó ra chép từ phần sách đó, thì nó rõ ràng hơn. Tức là lúc khi mà thầy làm xong rồi thầy quên. So, all right. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Moving on. Okay. Because he has no fear, vì không có sợ. He can leave. Nguyên lý điên đảo. And he leaves far behind. Thì cái ly này là viễn ly là mình bỏ xa nó. Duyên lý, dũng duyên, bỏ nó xa, bỏ nó thường trực. So this is he leaves here is from a Chinese of Yuan Li. Yuan here has a context of far, has a context of permanently. Okay, and Li has it means you depart from or you're liberated from. You're liberated from. Còn cái ly này có nghĩa là cái vì ly là bỏ đi hoặc là được thoát ly. Okay, so as the famous Bài Chan Master, như ngài Bách Trường Thiền Sư nói, tan lý duyên quảng duyên lý, tan lý quang duyên lý, chỉ rủ phổ. Just leave false conditions, that thus is Buddha. Đãng ly vòng duyên, tức như Phật. So what does it mean? Mean that you simply leave all the false conditions. Nói cách khác là cái vị chỉ cần she's back, we have another, we back to normal, all right, so that cái vì bỏ những cái vòng duyên. What are the false conditions? Vòng duyên là cái gì?
Lai Zhang is one of the wisest Chan masters in Chinese system. Bát Trường Thiền sư, một cái vị đại thiền sư trong cái lịch sử của thiền tông ở Trung Hoa. Cái ngài dạy như vậy có nghĩa là sao? Vòng duyên là gì? Mình chỉ bỏ những cái ly cái vòng duyên thôi. He says basically leave the false conditions. Nghĩa là sao? If you practice Chan, if you practice at all, you have to pay attention to these teachings. Cái vị tu thiền hoặc cái vị tu hành, cái vị phải để ý những cái lời dạy của những cái vị giác ngộ, thiền sư đã giác ngộ rồi. He gets straight to the heart of the process, of the practice. Ngài đánh thẳng vào, đi thẳng vào cái trực tâm của cái vấn đề. Tại sao quý vị thiền không được? Tại sao quý vị tu không được? Why is that you can't cultivate? Why is that you are not enlightened yet? Why is that you can't sit still? Tại sao quý vị ngồi yên được? Why is that you cannot sit still? Tại sao quý vị ngồi yên được? Ngoài trừ ra quý vị lắc thôi, except for when you shake. Why is it you can't sit still? Cô Quang Ngân, tại sao cô ngồi yên được? Tại vì cô không thể nào ly cái vòng duyên được. It's because you cannot leave the false conditions. You cannot distance yourself from the false conditions. Quý vị không thể nào lìa được cái vòng duyên. What does it mean? Yes. Vọng tưởng, false thought, mấy đứa này gì nó ra sách nó gọi là mọt sách chứ chả hiểu vậy. These people read and listen but they really don't know what they're talking about. Mấy cái người này chỉ là mọt sách thôi. They just bookworms. Yes. What does it mean? Yes, sir. Is it stupidity, anger, and ignorance? Stupidity, anger, ignorance. Yes. Greed, anger, stupidity. Yes. Okay. What else? The Chinese. Xiao Jing. What does it mean? This is Chinese. You should understand it. You Chinese of all. You Chinese people should understand it more than we do. Người ta phải hiểu nhé. What does it mean? Depart from the state of being upside down. That's right. Người Tàu, họ đọc như vẹt. These are parakeets. They recite all these sutras by heart. And they don't know what they're reciting. Yes, ma'am. Like all conditions around you is false. Conditions around you is false. Like what? She says something very profound. She says everything, the conditions around you are false. I'm asking her what? Your house, your wife, your son, your daughter, your wealth, everything is false. She says that, she says, I repeat, your house, your wife, your car, your son, your husband is all false. Cô nói là những cái xung quanh quý vị nó đều giả hết, có nghĩa là nhà cửa, xe cộ, con cái, vợ chồng nó đều là vọng duyên hết. So what do you have? So you become a monk? Quý vị trở thành người xuất gia không? Jin Xiang agree. Vé Vàng Bậc Thành đồng ý quý vị phải nên xuất gia hết. The DRPA people feel you should all become monks and nuns. Cái nhóm Vàng Bậc Thành nó khùng như vậy. Nó đòi tất cả quý vị trở thành tu sĩ hết. What does it mean? When you meditate, and if you cannot sit still because you worry about your bills and this thing. That's right. Absolutely. Absolutely. You sit and meditate and you worry about food. Yes? Cái vị ngồi đó, cái vị ngồi thiền, cô này có đúng. Người không thiền mà biết. See, this woman here only understands from intellectually. She doesn't do it, and yet she reasons out everything. Mới học được có vài tháng, bây giờ ngồi cái gì nói giống như là người đã tu 20 năm rồi. This woman is pretty bright.
You know, she doesn't meditate, she doesn't do anything, and yet she can figure it out from listening to just 2-3 months of Dharma. That's the key. Don't you get it? Quý vị thấy dễ sợ không? Tới nghe khơi khơi vậy thôi mà hiểu cái chân lý ngay lập tức, cái lý ngay lập tức. Người thông minh lắm. It's pretty smart. Okay? Rất là đúng. It's correct. Nhân trí thức mà thầy. Nhân trí thức nó cũng khác hơn. Khá hơn tí. Tới lúc nào đó, sau lúc kẹt là kẹt dễ sợ lắm. Mà bây giờ nó dễ. Cho lúc mà kẹt kinh hoàng. So she says it's because these smart people, intellectual people have an edge over us. I know it's true. I agree it's true that smart people, intellectual people, educated people have an edge over us. So they, starting out, they're very fast. They get to the point where they get stuck big time. Tới một lúc nào đó họ kẹt dễ sợ lắm. Họ kẹt không thể tưởng được. Mà nó không biết thôi. But they don't know. Tại vì cứ nghĩ cái gì mình suy nghĩ ra được hết. They think they can figure everything out. That's why they get stuck. They believe in their capability to understand. They believe they understand. Họ nghĩ họ hiểu được, mà họ không hiểu. Nó khiếp như vậy. That's how scary it's going to become one day. Lúc đó là kẹt cứng. Và tại vì cái tập khí, thấy cái tập khí không? Tôi ngồi suy nghĩ, suy diễn ra, từ từ nó ra hết. Thì cái tập khí nó tới một lúc nào đó nó thành cái chỗ kẹt cứng. And because they're so used to using their brains to figure things out, right? And then so they figure things out. They hear, oh, this is because of that. Okay, they put things together and figure it out. And one day they get stuck and they don't even know. They think they figure it out. Lúc nào đó họ đang kẹt, họ nghĩ họ đã nghĩ ra xong rồi, mà không biết là đang bị kẹt. Cái tập khí mà suy nghĩ đó là nguy hiểm, dễ sợ lắm. Your reliance on your intellectual understanding, your brain, your smart, is extremely scary. Because when you get stuck, you don't even know it. And no one can tell you. Không ai nói cái gì được. All right? Okay, so let's be specific. What does it mean that you meditate and your thoughts, you worry about food? Khi mình ngồi thiền mà lo là cái ăn ra sao? You worry about your sleep, lo mình ngủ không đủ. You worry about getting a car wash, muốn đi rửa xe. You worry about your son, lo con mình. You worry about Mother's Day, lo là ngày hôm nay là lễ của người mẹ. Okay? Right? And your legs hurt a little bit, chân nó đau một tí. What are you worried about? You're gonna hurt yourself. Chân nó đau một tí là cái gì? Chắc là phải duỗi chân ra thôi, chân nó gãy bây giờ đó. Because you attach to those false conditions, tại cái gì chấp vào những cái vòng duyên đó. Beautiful. The false duyên, the false condition. Cái chữ nó rất là hay, Đức Phật dạy rất là hay. Vòng duyên. Cái vị tu cái vị mới thấy được. This is not meant to explain everything to you. Chỉ nhớ cái chữ này thôi là vòng duyên. Mà ngày nào đó cô Quả Ngân sẽ hiểu được cái vòng duyên nghĩa là sao. Ngồi chừng nào mà hiểu được cái vòng duyên đâu có công phu thiệt sự, có cái trí huệ thiệt sự. I'm telling you to give you a clue. If you meditate to the point you begin to understand what is the false conditions really mean, then you got some wisdom. Until then, you don't have any real wisdom. Trước đó cái vị chưa có cái trí huệ đâu. Chân thật đâu. Okay? It's all intellectual. Trước đó cái vị chỉ thấy là cái trí của vị thôi. Hiểu được thôi. Cô Thân Hương à, chứ chưa phải là trí huệ. Nó hay vậy đó. Vẫn phải thấy cái ý nghĩa của vòng duyên mới thiệt sự mới có trí huệ. Again, you must. Yes? So attached feelings, you cannot leave those false conditions. I'm sorry? So when you say we're attached to the false condition, you mean that we cannot leave those false conditions? Yeah. You grab. You react to them.
Vì không có ly những cái vòng duyên nên cái vì chụp nó phản ứng lại với nó. So instead of, because you cannot leave these false conditions, you grab them, you react to them. That's all it means. Okay? But it's just a general principle. When you see what those false conditions, that's when you have some wisdom. All right? So by Chan Master says, just as simple as leave those false conditions. Ngài Bách Trường Thiền Sư dạy rất là hay. Ngài nói quý vị chỉ cần lìa bỏ những cái vòng duyên này, then you become rủ phổ. Thì lúc đó quý vị như Phật. Người Tàu dạy hay vậy sao? This is, I love the Chinese teaching. There's no way to translate it for me. Không cách nào dịch ra tiếng Anh được vậy quý vị. Dịch nó if you translate into it and it takes up more than 4 Chinese characters, you're killing the teaching. Nên dịch nó khổ như vậy thưa quý vị. Nên học tiếng Tàu, cái tiếng Tàu nó có 4 chữ thôi, chỉ rủ. Yeah. Tức là gì đó, tức như Phật mà giảng ra mà hơn 4 chữ là nó tiêu cái ý nghĩa nó ngay. This is where the Chinese have an edge over us. Yeah. And if it takes you more than 4 characters to explain it, you dilute the meaning of the teaching already. Tàu nó hay thưa quý vị mà đọc mới hiểu được cái 4 chữ mà hiểu được á, cái ý nghĩa nó bao hàm, nó rộng không thể tưởng được. Quý vị dịch ra là quý vị bắt đầu thu hẹp nó lại. What happens is that if you understand these 4 Chinese characters, it has this huge domain of meaning. If you start translating it, you're actually narrowing down the meanings. Unfortunately. Does it mean like the Buddha, like a Buddha? Immediately, you become unmoving like the Buddha. Immediately, you become unmoving like the Buddha. Immediately, you become unmoving like the Buddha. 7 characters. That's the closest translation you can have. Dịch ra mà sát nhất là tiếng Anh đó, là như vậy đó. Tiếng Việt mình chỉ học về là tức như Phật là hay nhất. Đừng có giảng thêm nữa. Okay. Tức là lập tức. Immediately. Okay. Rủ là bất động. Cái chữ rủ này là có nghĩa là bất động. Thus means here unmoving. Thus unmoving. Okay? Become thus. It's not just unmoving. Thus is thus of a Buddha. Cái như này là như của Như Lai đó. Dễ sợ không? Như là Như Lai. Rủ here is the Tathagata state. That's why the more you explain, the more you narrow the meaning. Thành càng giảng càng nhiều, cái ý nghĩa nó càng bị thâu hẹp lại. Nó đáng tiếc như vậy đó. Mà giữ 4 chữ đó thôi thì nó rộng, nó bao hàm, mình mà nói thao bất tuyệt. And keep those 4 Chinese characters, you can explain it until the end of time. And that's why at some point in time, if you really want to become a great master, you have to learn Chinese. Nói cách khác, quý vị trong tương lai, những ai đó, I'm telling you right now, all of you right now, if you want to become a great Dharma master, trong tương lai, quý vị muốn trở thành đại pháp sư, quý vị phải học tiếng Tàu, you have to learn Chinese. It's not available in English. Tiếng Anh dịch không được. You cannot translate this. The translation doesn't do justice to this beautiful teaching. Hay dịch ra, nó mất cái ý dễ sợ. Mà chịu thôi. That's the nature of the limitation of English. Tiếng Anh nó kẹp cho đó. Mình chịu thôi. Tức là chữ đát này. Tức không phải là đắc. Tức là lập tức. Mà cũng phải lập tức không, mà nó còn có nghĩa là nó cấp tốc nữa. Cái chữ trí nó hay sợ lắm, cái tức nó hay sợ lắm. That's là nguyên nhân.
có nghĩa là đương nhiên, nó có nghĩa là tự nhiên. Cái chữ cái tức là hay vậy sao? This G here in Chinese has so many meanings. That's why you translate it, you only choose one of many meanings. That's the problem. Thành quý vị biết cái chữ tức này nó có nhiều ý nghĩa. Quý vị dịch ra tiếng Anh á, thì phải chọn một trong những ý nghĩa đó, khi dịch mới được. Thành mấy cái ý nghĩa cái nó mất. Thành dịch cũng được. Dịch là thâu hẹp, nó là gì vậy? Alright? Chỉ here means naturally. Tức này có nghĩa là tự nhiên luôn nè, thốt nhiên, đương nhiên. I mean, it's just a beautiful language. Okay? All right. That's all I have for you today. Ngày hôm nay vậy là hết rồi thưa quý vị. Okay? Next time we do 385. Lần sau mình sẽ làm cái tấm 385. All right? Hả? Please.